We cordially invite teachers and friends to listen to the broadcast program of the Thanh Primary School Union in celebration of the 7th anniversary of the liberation of the capital, October 10, 1954 to October 10, 2024. Kính mời quý thầy cô giáo và các bạn lắng nghe chương trình phát thanh của Liên đội Trường Tiểu học Khánh Thượng chào mừng 70 năm ngày giải phóng thủ đô ngày 10 tháng 10 năm 1954, ngày 10 tháng 10 năm 2024. Dear teachers and beloved friends, 70 years ago, the people of Hanoi and the entire country joyfully celebrated the liberation of the capital. This is a shining milestone in the history of the construction and development of the capital and the nation. In commemoration of the capital's day, we invite you to revisit the glorious history and significance of the liberation of Hanoi on October 10, 1954. Cách đây 70 năm, nhân dân Hà Nội và khắp cả nước hân hoan niềm vui thủ đô được giải phóng. Đây là mốc son chói lọi trong lịch sử xây dựng, phát triển của thủ đô và đất nước. Chào mừng ngày của thủ đô. Mời các bạn điểm lại lịch sử huy hoàng và ý nghĩa ngày giải phóng thủ đô Hà Nội ngày 10 tháng 10 năm 1954. The history of the liberation of Hanoi on October 10, 1954 began with the resounding victory at Dien Bien Phu, which provided Vietnam the opportunity to compel France to sign the Gavina Agreement under ceasefire in Indochina. After many days of vigorous struggle, the agreements for the transfer of Hanoi were signed on September 30 and October 2 at the Central Joint Commission for Ceasefire. The Vietnamese government at that time dispatched police, guards, and administrative teams to advance towards Hanoi in preparation for the takeover of the city. The day of the complete liberation of the capital was just around the corner. Chiến thắng vang dội ở Điện Biên Phủ đã mang về cho Việt Nam cơ hội buộc Pháp ký kết Hiệp định Geneva về đình chiến ở Đông Dương. Trải qua nhiều ngày đấu tranh sôi nổi, các hiệp định về chuyển giao Hà Nội được ký kết ngày 30 tháng 9 và ngày 2 tháng 10 tại Ủy ban Liên hợp đình chiến Tiwi. Chính phủ Việt Nam lúc bấy giờ đã phái các đội công an, cảnh vệ, hành chính tiến về Hà Nội chuẩn bị cho việc tiếp quản thành phố. Ngày thủ đô được giải phóng hoàn toàn đang ở ngay trước mắt. Lịch sử ngày giải phóng thủ đô Hà Nội, các đơn vị tiếp quản nhận chỉ đạo của Bộ Tư Giác sẵn sàng đập tan âm mưu khiêu khích phá hoại của các thế lực thù địch và phản động. Military units advanced along several routes into the outskirts of Hanoi. By 6 a.m. on October 9, our army entered the inner city from the outskirts along multiple paths, dividing into several columns to advance through the 5 main gates and then spreading out to various locations. By 4:30 p.m. that day, our army had completely taken control of the city of Hanoi, securing it in an orderly and neat manner. At 3 p.m. on October 10, 1954, a resounding horn sounded from the Hanoi Opera House. Tens of thousands of compatriots, representing various segments from the Hanoi population, solemnly attended the flag-raising ceremony organized by the Military Commission at the Flag Tower Stadium, which the participation of military units. This historic flag-raising ceremony was presided over by Chairman Tran Diu Hong and Major General Vung To Vu. After the flag-raising ceremony, Chairman of the Military Commission Vung To Vu respectfully read the message from President Ho Chi Minh, addressed to the people of the capital on the day of liberation. The best and most meaningful wishes were sent to all the people of the city and the entire Vietnamese nation.
Theo kế hoạch, sáng ngày 8 tháng 10 năm 1954, các đơn vị quân đội chia nhiều đường tiến vào ngoại thành Hà Nội. Đến 6 giờ sáng ngày 9 tháng 10, quân đội ta lại theo nhiều đường từ ngoại thành tiến vào nội thành, chia làm nhiều cánh buôn tiến vào 5 cửa ô chính, rồi từ đó tỏa đi các nơi. Đến 16 giờ 30 cùng ngày, quân đội ta hoàn toàn kiểm soát thành phố Hà Nội, tiếp thu thành phố gọn gàng và trật tự. 15 giờ ngày 10 tháng 10 năm 1954, một hồi còi rền vang được phát từ nhà hát lớn thành phố Hà Nội. Hàng vạn đồng bào đại diện cho các tầng lớp nhân dân Hà Nội đã trang nghiêm dự lễ chào cờ do Ủy ban Quân chính tổ chức tại sân vận động cột cờ với sự tham gia của các đơn vị quân đội. Buổi chào cờ lịch sử ấy do Chủ tịch Trần Duy Hưng và Thiếu tướng Vương Thừa Vũ đứng ra làm chủ tọa. Sau lễ chào cờ, Chủ tịch Ủy ban Quân chính Vương Thừa Vũ trân trọng đọc lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi đồng bào thủ đô nhân ngày giải phóng. Những lời chúc hay nhất và ý nghĩa nhất đã được gửi tới toàn thể đồng bào thành phố và cả dân tộc Việt Nam về chiến thắng lịch sử vang vẻ này. 70 years have passed, but the glorious historical moments of that day remains vividly etched in the memories of those who still live in Hanoi today. After nearly a decade of temporary occupation, the capital Hanoi was completely free of enemy forces, with victorious troops entering through the 5 gates to a joyful welcome of the people. The significance of the liberation of Hanoi is not only celebrated by the people of Hanoi, but also by all the people across Vietnam and friendly nations in the socialist system, as well as peace-loving people around the world, who are excited to share in the joy, report on, and introduce this historical event. The liberation of the capital on October 10, 1954 marked an extremely significant turning point, opening a new and glorious era in the development history of Hanoi and the nation. From this point on, our capital was free from the domination of colonial imperialism. 70 năm đã trôi qua, nhưng thời khắc lịch sử huy hoàng ngày 10 tháng 10 năm 1954 ấy vẫn ghi dấu ấn đậm nét trong ký ức của những người Hà Nội còn sống đến hôm nay. Thủ đô Hà Nội sau quãng thời gian gần một thập kỷ bị tạm chiến đã hoàn toàn sạch bóng quân thù. Những đoàn quân chiến thắng tiến vào 5 cửa ô trong niềm hân hoan chào đón của người dân. Ý nghĩa ngày giải phóng thủ đô Hà Nội không những chỉ nhân dân Hà Nội mới vui mừng chào mừng ngày thủ đô giải phóng, mà tất cả nhân dân trên đất nước Việt Nam và các nước bạn trong hệ thống xã hội chủ nghĩa, nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới cũng đều phấn khởi cùng chia vui, đưa tin và giới thiệu về sự kiện lịch sử ấy. Sự kiện giải phóng thủ đô ngày 10 tháng 10 năm 1954 đã đánh dấu bước ngoặt có ý nghĩa cực kỳ to lớn, mở ra một thời kỳ mới hết sức vẻ vang trong lịch sử phát triển của Hà Nội và dân tộc. Kể từ đây, thủ đô đất nước ta thoát khỏi ách thống trị của đế quốc thực dân, nhân dân lao động thoát khỏi chế độ áp bức bóc lột, người dân được đứng lên làm chủ vận mệnh của mình, xây dựng xã hội mới, mở đầu sự nghiệp cách mạng xã hội chủ nghĩa trên đất nước. The young broadcasters program celebrating the 7th anniversary of the liberation of the capital by the team of Khánh Thượng Primary School has come to an end. Thank you to the teachers and friends for listening. Chương trình phát thanh Măng Non chào mừng kỷ niệm 70 năm giải phóng thủ đô của Liên đội trường tiểu học Khánh Thượng đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn thầy cô và các bạn đã lắng nghe. Next in the program is a performance by the Hanoi's Children's Ensemble to celebrate the 7th anniversary of the liberation of the capital. Tiếp theo
chương trình là tiết mục đồng diễn thiếu nhi Hà Nội mừng 70 năm giải phóng thủ đô.